Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn lưu một con switch. Thì để lưu một con switch này thì chúng ta sẽ các bạn sẽ phải mở nó ra. Các bạn phải có cái dụng cụ mở. Dụng cụ mở thì các bạn lên trên, các bạn có thể mua trên Shopee, mua trên Lazada, hoặc là mua trên các cái trang web của các cái nhà bán hàng nhé. Chúng ta có cái dụng cụ mở như thế này các bạn nha. Thì khi các bạn có cái dụng cụ mở như thế này, các bạn mở rất là nhanh, không các bạn lấy tay nại cũng được nữa. Nhưng mà nó không có chuyên nghiệp, dễ cong chân lắm nha. Thì đây là loại các bạn sẽ nhìn thấy là nó chỉ có hai cái mắt nè, và đây là loại có 4 cái chân nè các bạn, 4 chân màu đỏ nè. Các bạn nhìn thấy 4 chân màu đỏ không? 1 2 3 4 ha. Đó. Thì đây là loại 2 chân nè. Các cái gia đình nhà cây bóc á thì người ta thường 2 chân là nhiều. Thì để mở 2 chân này chúng ta chọn bên này, thì chúng ta nên để cái chân của nó, chân đồng hướng ra phía bên tay bên thuận, tay thuận nha các bạn nha. Tùy các bạn, cái tay phải cũng được, tay thuận thì tùy tay các bạn, có thể tay phải tay trái. Nhưng mà mình cứ nói tay thuận tại sao? Tại vì các bạn coi trên các cái YouTube nhà máy người ta sản xuất á, thì chúng ta biết một con nó ra như thế này. Thì tại sao mình thích nhạc K-pop? Các bạn nhìn nè, nó không có lá đồng, các bạn thấy không? Nó ở đây nó không có lá đồng nè, lá đồng nó nằm ở bên trong này nè, nên là cái chuyện mà chống nước nó tốt lắm các bạn. Mình không lo lắm, nó dễ dùng chống nước. Rồi thì bây giờ các bạn có thể dùng lò xo, các bạn bỏ vô dầu. Dầu thì mua dầu máy may dùng cho nó rẻ. Dầu thì mua dầu chuyên của nó, còn không dầu thì chúng ta mua dầu máy may. Mình dùng cái loại này, mình đã bỏ một ít dầu máy may vô trong này rồi các bạn ha. Mình dùng cái loại này của mình mua trên Shopee của MK Shop, 5g, rồi 5g 10.000 sao mình nhớ mang máng 10.000 25.000 gì lâu quá, mình mua lâu quá mình không nhớ chính xác được. Còn cái mở ra thì là 100, mình nhớ là mình mua 160.000, cũng mua lâu lắm rồi. Đó, các bạn chấm vô như thế này nè, để sau đó các bạn lấy con này ra, các bạn quét vô, đâu quét vô, quét vô. Mình đã bỏ cái dầu máy may vô rồi, quét các góc của nó các bạn. Cho chị biết không, nó chạy lên chạy xuống nó trơn tru. Rồi thì mình kỹ nữa ha. Để mình coi. Rồi hôm nay có 2 vấn đề mình sẽ nói với các bạn. Mình kỹ nữa, mình quét vô ngay chỗ này nè, ngay chỗ cái đường chạy lên chạy xuống của nó đó bạn. Đó, ngay chỗ đường chạy lên chạy xuống của nó đó. Rồi vì là mình đã lưu xong một con. Lò xo thì mình gom lại hết, mình lắc một lần luôn nha các bạn ha. Rồi mình bỏ vô thôi. Các bạn cứ nói là bỏ theo chiều nào, các bạn đừng lo, các bạn bỏ mà ngược lại là nó không có cho chạy đâu nha. Nên là chúng ta sẽ xong một con. Các bạn nhìn nè, ở đây nó có cái đường để đèn led lên nè, ở đây có đường đèn led lên nè. Chúng ta quay lại sao cho nó khớp. Thì thường cái chân đồng đó, mình nói các bạn, cái chân đồng hướng về cái tay thuận nha, cho nó dễ, tùy các bạn thôi. Chúng ta làm mà chúng ta quen thì cũng không cần đâu, để tay nào cũng được. Còn không thì chúng ta sẽ phải làm như vậy. Các bạn lắp vô nè. Các bạn coi kỹ lại coi, đúng rồi, đường đèn lên nè, thấy không? Rồi sau đó chúng ta sẽ nhấn vô, cái tách là được. Đó, lúc này nó nhẹ hiu nữa các bạn. Và người ta nói là tôi bán hàng cho các bạn đã blue rồi, thì các bạn nhìn đây nè, anh đây nó có dầu nè, nó ống ánh nè, nó có mở nè, ống ánh nè. Thì các bạn nói là em dùng mỡ đặc, em không dùng thêm dầu vô có được không? Được, mà nó chạy nó sượng các bạn. Rồi nếu các bạn bỏ 2 cái vô thì các bạn chạy trơn tru, nó thoải mái bạn hơn ha. Rồi bây giờ sẽ nói tới cái thứ nhất là blue, cái
lò xo thì các bạn lắc ha, gom hết lò xo vào bỏ vô dầu. Mình thì mình không thích lắc lò xo, là tại sao các bạn biết không? Cái lò xo này á, cái độ nặng nhẹ, mình cần cái độ nặng nhẹ đúng chính xác của nhà sản xuất và không có hiện tượng dính dầu cũng như độ trễ, độ nặng gì mình không thích. Nói chung là mình không thích ruby lò xo. Các bạn thích thì các bạn dùng, mình thì mình không dùng nha, mình không dùng ruby lò xo đâu. Rồi bây giờ mình sẽ nói tới một cái vấn đề nữa. Một cái vấn đề nữa mà chúng ta đắn đo, chúng ta lo lắng khi chúng ta làm lắp ráp một cái bàn phím, một cái bàn phím cơ. Mình sẽ lấy. Các bạn hỏi mình là bạn ơi, thì những cái xịn xịn này, những cái nút này nè, thì nó có tốt hơn so với cái nút lại này không? Thì các cái nút lại này nó rẻ hơn nhiều các bạn, rẻ hơn phân nửa, nó rẻ hơn nữa. Và cái nhựa của nó các bạn sẽ thấy ba vớ nó nhiều, nó làm ba vớ nhiều. Nhưng mà cái gõ của nó, cái cảm giác gõ của nó nè, ba vớ nè, các bạn nhìn thấy ba vớ ở những cái cạnh nè, các bạn phải mài đi nha, lấy đồ mài đi, nó cũng bén lắm đó. Nhưng mà nó tốt các bạn, không đến nổi đâu. Âm thanh của nó thì có khác gì với âm thanh của cái nút xịn hay không, thì mình sẽ cho các bạn thử luôn ha. Các bạn hay hỏi là âm thanh nó có khác gì so với âm thanh. Đây, nút xịn nữa các bạn. Rồi, mình sẽ thay 3 chiếc nút cho các bạn xem ha. Các bạn nghe nó thốc hơn không? Cái này nghe đập hơn đúng không? Thốc hơn. Đó, các bạn thấy nghe nó thốc hơn rõ ràng. Rồi, bây giờ mình sẽ hiểu vấn đề. Con này nó tiếng nó chắc hơn, con này tiếng không chắc bằng, có tiếng chắc lít nhẹ. Hiểu tại sao rồi, đó là do keyboard, gia đình nhà keyboard. Rồi, để phải y chang không? Phải gia đình nhà keyboard không? Gia đình nhà keyboard. Con này lại không phải gia đình nhà keyboard, con này là của Aco. Đúng y chang ha. Rồi bây giờ sẵn thời thay luôn con Aco vô đây, thay luôn con Aco vô đây nha các bạn ha. Mình sẽ thay luôn một con Aco vô đây để cho nó đúng. Thì mình nói các bạn là đừng có mua này nha, đừng có dùng này có tặng thì dùng thôi, chứ còn đồ tặng nữa các bạn, bấm qua bấm lại hỏi xéo xẹo gì nè. Đó, bấm qua chịu khó đi mua một cây. Chúng ta thọn vô, bóp vô, đổ thẳng dưới lên các bạn ha. Rồi sau đó chúng ta thay một Aco vô. Mình chẳng quảng cáo cho hiệu nào hết đó, nên là mình không có để mình không có để cái đường link, tôi không có bán hàng. Mình sưu tầm không à, nói chung là sưu tầm, chơi sưu tầm, chứ mình cũng không có bán hàng, là mình không có để đường link. Các bạn thông cảm, nhiều bạn cứ hỏi mình là sao không để đường link cho các bạn mua hàng. Mình đâu có quảng cáo đâu. Đây, coi con này ngon, con nào ngon chút lưu đây chưa. Rồi con này lưu rồi, chưa lưu nó sẽ sượng các bạn. Nè các bạn thấy mở nó ống ánh lên không? Các bạn đánh rồi
Rồi chúng ta gắn vô các bạn ha. Các bạn gắn vô các bạn cũng để ý nè, các bạn để thẳng chân của nó vô, dàn đèn hướng lên, chân vô, đèn hướng lên, để thẳng vô. Rồi các bạn nhấn xuống. Rồi xong. Rồi bây giờ mình thử lại ha. Nó chưa vô khớp, các bạn để ý nha. Gắn vô biết á, các bạn cảm nhận, gắn vô các bạn cảm nhận được liền nè. Rồi test lại ha. Âm thanh nó chắc các bạn, chắc ha. Thấy không? Cái này nó bọt bọt hơn nè, nó thanh hơn, nó đanh hơn nè. Nhựa này là nhựa PPT nè. Nó khác nhau cái chỗ nè, nguyên cái kia là bằng nhựa luôn, còn cái này nó làm miếng nhựa xong rồi nó sơn lên. Các bạn thấy không? Nhựa xong nó sơn lên nè, nó sơn lên nè. Còn cái này là nhựa nguyên con nè. Đó, nhựa nguyên con. Các bạn thấy nhựa nguyên con không? Đây, nhựa nguyên con. Thử con này luôn. Còn switch. Tất cả nút dài mình đều thích start first các bạn ha. Đây ha. Âm thanh này nó y chang này luôn, y chang dài, gần gần. Nó chưa đạt đến mức độ này khoảng 100, thằng này khoảng chừng 85 90. Đó là cái âm thanh mà các bạn thắc mắc là cái chất lượng của cái phím xịn nó có khác với lại cái phím mà không xịn lắm không, đúng không? Rất bằng mặt nha các bạn nha. Đây các bạn coi nè, để vô không có kê đâu nha. Tùy mình mua hên xui nha. Thường mua đồ không xịn thì nói chung là trong tầm giá, người ta gọi là trong tầm giá thì tùy chất lượng, tùy hên xui nha các bạn nha, chứ không phải kia đâu, không phải có cái bị công á. Và nếu công các bạn mà lỡ mua công, các bạn đừng có lo lắng nhiều quá. Cái này mà lỡ công phải không, bỏ vô nước sôi, nấu nước sôi lên, bỏ vô, xong mình lấy cái mặt kiến á để lên đè xuống là hết bậy à, đừng lo nha. Lỡ mua, nếu lỡ mua đây cũng Aco nữa các bạn. Rất ngon các bạn. Đó, bạn thấy không? Sẵn mình thay vàng này thử coi ha. Sẵn mình coi có nút thì mình thay luôn. Tại vì mình mua bịch nó có một cái dở vậy nè các bạn. Là mỗi lần mà đi tìm nút không thì phải đổ ra. Mình thì mình hôm nay chưa có tính thay con này, mua cũng lâu rồi không có tính thay con này. Chắp lóc à, vừa cũng hay. LT có ăn LT nè, Việt Nam
coi hết tất cả các âm thanh của nó. Mình thì cũng quen tay, xài nào cũng được, nghe nó tách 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 tách, không thích thì tháo ra, nhiều đồ quá. Con mèo này dở nhất nha, chân mèo này nhìn thấy đẹp thôi nhưng mà âm thanh nghe không hay lắm nè. Thử một phím F5 vô vị trí số 5 nha các bạn. Chúng ta phải thử phím, có nhiều bàn phím nó được lắp ráp từ nhiều bộ bàn phím các bạn, nhiều bộ cây cáp, tại vì nghe âm thanh nó, họ thích nghe cái âm thanh như vậy, tiếng nó chặt hơn, tiếng nó đanh hơn. Nhưng ở đây thì được, ở đây thì hơi lọc sọc tí, ở đây được. Chân con mèo này hả, chân con mèo này chắc mình nghi là đúng rồi, Echo. Chân con mèo này không nghe hay lắm các bạn. Để mình sẽ thay thế bằng một con khác ha, một con khác chứ không phải là chân con mèo. Rồi, đó là những cái mình nói với các bạn hôm nay. Đó là nhất là mình hướng dẫn các bạn luôn, rồi mình đậy cái này lại ha. Rồi sau đó là mình nói các cái cây cáp mà giá cỡ 300.000 thì xài cũng được nha các bạn, không đến nổi tệ lắm đâu. Nhưng về các bạn chịu khó các bạn vỗ các bạn vớ đi nè, nó làm còn nổi lên, nó làm còn gì nè, dễ xước tay. Ba vớ thì nó còn, mà xài thì cũng tốt thôi, không đến nổi tệ đâu các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ thử cho các bạn coi con panda vô đây. Các bạn sẽ coi con panda nha, coi cái chất lượng panda như thế nào nha. Rồi, có chất lượng một con panda vô chỗ này thì sẽ như thế nào. Rồi, chất lượng con panda vô đây nha. Và nhớ coi chân nha. Rồi, vô đó. Panda này chưa blue nè. Nhấn vô biết liền nữa bạn. Chơi thời gian bạn nhấn vô bạn biết liền. Mình nói ra tương đương với Starbucks. Tương đương với Starbucks. Lưu thử con panda thử coi nó có cái gì khác biệt không nha các bạn ha. Lưu thử con panda rồi nó sượng hơn, nó đỡ sượng hơn không. Panda là 4 chân nha các bạn. Panda thiệt thì các bạn sẽ thấy nó có cái chữ panda ở trên này nè, ở đây cũng có cái chữ panda nè. Gallery panda, gallery thôi nó có chữ gallery nhưng mà nó là của panda, nhưng mà hàng thiệt. Có chừng bị hàng giả nha các bạn nha. Nó đưa các bạn là thay vì gallery panda, Holly panda, đem nó đưa cho các bạn con MNK panda. Tất nhiên là nó cũng như nhau thôi, nó na ná như nhau thôi, nhưng mà cái cảm nhận âm thanh nó khác nhau. Mình mua con này nó ra con kia thế thôi, chứ không nên nói tệ đâu.
chắc lắm đó này. Rất là chắc. Mình coi sự khác biệt gì ha. Rồi mình đun nó luôn nè, coi sự khác biệt gì xong mình đun nó luôn. Nếu mà con Holy Panda này, nếu mà con Holy Panda này thì thật ra mình không thích con này bằng cái con Aqua rồi, với lại một cái con hoặc là những cái con của K-Box rồi. Làm như vậy ha các bạn biết không, mà cái chân này á, mà các bạn chỉ lỡ đổ uống nước mà lỡ đổ vài giọt thôi các bạn sẽ có kết quả nha. Được các bạn ha. Rồi đổ thử ha. Thì tất nhiên là không ai mong muốn nước nó đổ vô chỗ mình làm việc đúng không, nhưng mà biết đâu mình đang làm thì mình lại bị, đâu có nói được. Chúng ta tùy bạn thôi. Mình thì tại vì mình không có lưu mấy con này, thường là mình mua mấy con này là kêu lưu sẵn không à, chứ mình không có lưu. Về công việc bận quá mình không có lưu mấy con này. Mấy con xịn xịn là đặt cho người ta lưu sẵn, còn mấy con mà anh kia thì rảnh ngồi lưu lâu thấy nó không ổn rồi lưu. Còn mấy con mà xịn đặt lưu luôn, về gắn vô thôi đỡ mất thời gian. Nó có cái cây mà cây kẹp bữa hở mình cho các bạn xem á, nhưng mà mình hôm nay mình không có làm, mình không có lấy cây kẹp ra, tại vì mình làm thủ công để cho các bạn coi cái cách thôi, chứ còn nó cũng có lỗ thoát đèn lên nè các bạn, có cái lỗ thoát đèn nè, lỗ thoát đèn nè, thấy không? Mình cho cái lỗ thoát đèn nó trùng nhau. Rồi ok, vô chưa hết chân, rồi vô hết chân. Thử ha. Mặt cho mặt ngược đi, cho mặt ngược nha ha. Cũng có rớt cũng nghe được, nhưng mà giá thì mắc hơn con Aqua xanh nhiều quá. Ngon á, giá mắc hơn Aqua xanh nhiều. Aqua xanh các bạn đừng có chê nha. Aqua xanh đây, lấy cho bạn coi một con Aqua xanh. Hồi nãy có con Aqua xanh nào đây không ta? Mình lấy một con Aqua xanh này cho các bạn coi nha. Đây, Aqua xanh nè. Aqua xanh hai chân. Đang gọi chất lượng Aqua xanh nè. Y chang ha, các bạn thấy chân đồng chắc chắn không? Nhiều cái người ta biết làm giá thôi. Đây cái chất lượng của nó nè, lò xo hai đầu, độ nảy khỏi chê nha các bạn, chơi game độ nảy cũng khỏi chê nha. Rồi. Thằng nào hơn thằng nào thì mình không dám nói nha. Mà cái chất lượng nhựa dạng kia không thua, nhưng mà được cái giá nó rất là rẻ. Mua 45 con có 260.000, 270.000 à. Này lưu rồi, này mình rảnh mình lưu rồi, gắn vô một cái chắc con Aqua đây, các bạn coi thử nha. Tiếng nó đã đó bạn. Mình cho mạch ngược luôn nha, mình cho mạch ngược đèn trên luôn nha. Rồi
không có ghép gì hết đó nha các bạn, mình không có ghép âm thanh đâu, làm việc các bạn thấy không. Rồi mình lấy thử con này nè, để thử cái BBT, nhựa BBT không sơn nguyên khói nè. Bạn thấy không? Pallet thép nó đánh vô thì âm thanh nó sẽ nghe đã tai giòn hơn. Nó đánh đồng bộ giữa đánh vô cái đế đó các bạn, cái đế nó thấp vô, đánh vô cái đế này nè, đế này quánh vô thì mình thích Aco hơn. Mình kết luận là mình thích Aco hơn, tùy các bạn, mỗi người có sở thích. Các bạn thích Holley thì các bạn có thể bạn thích Panda thì các bạn dùng Panda. Mình thì âm thanh của Aco mình thích hơn. Các bạn bóp chặt chân vô, nó có cái chân đây nè, bóp vô là mới kéo lên được nè. Sẵn mình lưu con này lại xong cái mình cho nó vô luôn, cũng giống mấy con khác các bạn ha, khác gì đâu. Tùy người, sở thích mà, bởi vậy người bán hàng nó mới bán được hàng mà. Nhiều bạn thần tượng Holley Panda vậy đó. Độ bền thì phải thời gian, độ bền thì phải có thời gian mới dám khẳng định. Nhưng mà mình thấy cái độ cứng cáp của cái con Aco không thua gì hết. Âm thanh mình nghe còn đã hơn nữa, theo mình đó là ý kiến chủ quan. Nhiều bạn thần tượng Panda, các bạn lại ra làng lại sớm được, có cái tên nó đẹp, tên Panda nó đẹp. Còn mình nói rồi, mình vẫn thích là mình thích nhất là dòng họ nhạc hay, gõ rất là ưng ý, cảnh ánh sáng rồi ok. Mình thích nhất là dòng họ nhạc hay, đó là mình nói luôn, sạch thoải mái, giá nó rẻ, thay thế hư con nào thay con đó luôn, không thì mua linh kiện lặt vặt về thay cũng có. Rồi, gắn vô lại cho bạn. Nghe đã hả bạn ha? Hay lại nha. Bạn nghe như chị thoát. Nhiều bạn thích nghe vậy á. Mỗi người có cái sở thích mà, đúng không? Chắc.
đã lắm mà các bạn. Thường dàn phía trên là mình sẽ để tất cả là con xanh hết, của Arco hết, hoặc là những cái nút dài thì mình luôn mình để phím của Arco để tùy các bạn thôi, sở thích mà, không ai giống ai đâu. Mình cũng không với mục đích bán hàng, mình không quảng cáo hết, các bạn đừng buồn, nên mình không có để đường link. Rồi đó, rồi thì tới đây mình cũng kết thúc cái phần trò chuyện với các bạn về cái vấn đề bàn phím xịn, cái bàn phím mà với cái giá 300k, hoặc là bàn phím xin lỗi, các cái cây khác với giá 300k và cái cây khác ở mức giá là khoảng 500 mấy k đến 600k thì nó có ngon hơn hay không. Thì các bạn cũng đã nghe âm thanh nãy giờ rồi, thì mỗi người có một cái sở thích, thì cũng không ai giống ai các bạn. Mình thì bộ này vài bữa nữa mình sẽ ráp lên một con IK75, mình sẽ làm một cái clip cho các bạn xem. Thì thật ra có IK75 mình thích bộ này, hoặc là bộ bi con ong các bạn, bộ con ong á, bộ con ong vàng á, thì mình thích bộ con ong hơn bộ này, nên là mình chưa ráp. Để vài bữa nữa hàng về, thứ nhất là có những cái con switch của Tiger về tới, thì mình sẽ sẵn đó mình sẽ mở ra loop luôn cho các bạn xem. Thứ hai là mình sẽ lên toàn bộ một cái bàn phím bắt đầu từ đầu lên nó như thế nào cho các bạn xem. Các bạn hỏi là có nên lót phôm đáy hay không thì tùy nha các bạn nha, tùy bạn, không có ai giống ai hết đó. Tại vì cái âm thanh á mà nó làm cho các bạn nghe nó bụp chứ lại nó vang á, thì tùy người. Mình thì mình thích nó có một cái độ vang, còn nhiều người thích là nó bụp. Nhà máy sản xuất thì người ta cũng tính rồi, thì mình có thể mình làm nó hoàn thiện hơn. Các bạn cho triệt tiêu cái âm ở đáy bàn phím cũng được, tùy người thôi, không ai giống ai hết. Nhưng mà mình thì mình xài thì mình cũng cảm thấy nó ổn thì mình giữ. Các bạn xài các bạn cảm thấy nó không ổn như mình thì các bạn có thể thay. Còn cái chân mèo này thì nó đẹp thôi, chứ âm thanh nó thì nó không có đanh lắm nha các bạn, nó đẹp thôi, chứ còn âm thanh thì không đanh lắm đâu. Cái này để mình coi có một cái nút nào chống bộ bàn phím nó cũ thì ngay chỗ này là nút màu hồng hoặc là màu vàng, hình cô gái. Còn ở đây mình thay bằng chân mèo. Để chút nữa mình coi lại cái bàn phím cũ mình lấy với mình bỏ vô, mình để luôn cái âm thanh nó lọc sọc, nó không có đã bằng cái thóc rồi. Mỗi khu vực khác nhau nó cũng có âm thanh khác nhau, các bạn đừng nói sao nút này cũng dài nút này cũng dài, nhưng mà âm thanh này khác này, tại vì cái độ dày của dưới này nữa nè các bạn. Độ dày dưới này nữa, này ở đây nó rộng hơn nè, nó cong hơn nè, âm thanh nó ra khác nè nha các bạn. Đây, tới đây thì mình kết thúc cái bài nói chuyện của mình, cũng như là hướng dẫn các bạn lobby những cái switch. Thì mình xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã xem, lắng nghe, theo dõi. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.